Liệu chiến tranh thế giới thứ hai có thể tránh khỏi được không? Hay nói cách khác, liệu nó có thể bị ngăn chặn kịp thời hay không? Tôi tin rằng mỗi người đều đã có câu trả lời cho riêng mình. Dấu mốc chiến tranh bùng nổ toàn diện là ngày 1 tháng 9 năm 1939, khi quân Đức tấn công Ba Lan. Ngay sau đó, Anh và Pháp đã tuyên chiến với Đức. Đồng thời, khi nhắc đến việc chủ động tuyên chiến nhưng lại bị đánh tơi tả từ một phía, thì nước Pháp là bên có tiếng nói nhất trong giai đoạn 1939 đến 1940. Rốt cuộc, tại sao lục quân số 1 châu Âu thuở nào lại yếu ớt đến mức không chịu nổi một đòn như vậy? Cuộc đại tản cư Dunkirk nổi tiếng đã diễn ra như thế nào? Tất cả những điều này đều là chủ đề mà chúng ta sẽ thảo luận chi tiết trong những tập tiếp theo của loạt video mới này. Xin chào mọi người, tôi là Tân binh A Bố Tình Vũ. Nếu bạn quan tâm đến những chủ đề này, hoặc dù đã am hiểu nhưng muốn có được những góc nhìn và quan điểm giải mã mới mẻ, khác biệt, hãy đăng ký theo dõi kênh của Tinh Vũ nhé. Được rồi, chúng ta hãy chính thức bắt đầu. Nội dung hôm nay của chúng ta sẽ chủ yếu xoay quanh góc độ của phe đồng minh về quá trình ký kết và ảnh hưởng của Hiệp định Munich. Trong quá trình này, tôi cũng sẽ chia sẻ với các bạn về những yêu cầu và thái độ hoàn toàn khác biệt của Anh và Pháp đối với Đức sau chiến tranh thế giới thứ nhất. Trong 20 năm thời kỳ giữa hai cuộc chiến, Interwar Period, hai nước này đã có những toan tính chiến lược như thế nào trong châu Âu? Cuối cùng, có lẽ là một góc nhìn mà bạn chưa từng nghe qua. Đó là mặc dù cả Anh và Pháp đều thi hành chính sách dung dưỡng, appeasement policy, nhưng trong suốt quá trình đó, họ lại có thái độ và cách làm khác nhau. Trước tiên, chúng ta hãy cùng xem bài diễn văn của Thủ tướng Anh lúc bấy giờ là Neville Chamberlain sau khi ký kết Hiệp định Munich. Hỡi những người bạn tốt của tôi, đây là lần thứ hai trong lịch sử một Thủ tướng Anh trở về Đức mang theo nền hòa bình trong danh dự. Tôi tin rằng đây là nền hòa bình cho thời đại của chúng ta. Hãy trở về nhà và ngủ một giấc thật ngon. Câu cuối cùng nghe thật đầy châm biếm phải không? Tôi đoán rằng Hitler khi nghe được những lời này có lẽ mới là người ngủ ngon. Quan điểm của Tinh Vũ về Hiệp định Munich là đây là một hội nghị mơ mộng về hòa bình nhưng lại phá hoại hòa bình, trực tiếp mở khóa cho đại chiến và thậm chí còn gián tiếp dẫn đến sự sụp đổ của quân đồng minh ở mặt trận phía Tây. Rốt cuộc, nguyên nhân là tại sao? Tôi tin rằng khi nhắc đến Hiệp định Munich, mọi người chắc chắn sẽ cảm thấy đây là câu chuyện xưa như trái đất rồi. Nó gợi nhớ đến những đoạn nội dung mà chúng ta đã bắt đầu học và thi từ hồi cấp 2, đại loại như thế này. Đối mặt với sự xâm lược của các nước phát xít, các nước như Anh và Pháp đã thi hành chính sách dung dưỡng hay appeasement, hy sinh lợi ích của các quốc gia và dân tộc nhược tiểu, với âm mưu họa thủy đông dẫn, đẩy tai họa về phía đông, tức Liên Xô. Hội nghị diễn ra mà không có sự tham gia của đại diện Tiệp Khắc đã cắt nhượng vùng Sudetenland cho Đức, khiến dã tâm của chúng càng thêm bành trướng, cuối cùng dẫn đến sự bùng nổ của chiến tranh. Đoạn mô tả này vô cùng kinh điển, nhưng trong đó ẩn chứa rất nhiều vấn đề dễ bị người ta bỏ qua. Trước tiên, tôi xin tóm tắt lại cái logic cốt lõi này một chút. Đó là dưới sự chỉ đạo của chính sách dung dưỡng của Anh và Pháp, họ đã hy sinh lợi ích của nước nhỏ để ký kết Hiệp định Munich, khiến dã tâm của kẻ xâm lược phình to, từ đó dẫn đến Thế chiến thứ hai. Mọi người có bao giờ đặt ra một câu hỏi như thế này không? Hễ nhắc đến chính sách dung dưỡng là lại nói đến Anh-Pháp. Anh và Pháp thế nào đó, cảm giác như hai quốc gia này bị trói buộc chặt vào nhau vậy. Tôi tin rằng nếu các bạn có nghiên cứu về lịch sử, chắc chắn sẽ hiểu được rằng thực tế ân oán giữa Anh và Pháp chẳng hề nhẹ nhàng hơn ân oán giữa Đức và Pháp chút nào. Tôi cũng sẽ đánh dấu trên dòng thời gian cho mọi người thấy, kể từ sau chiến tranh trăm năm, 100 Years War, hai nước Anh và Pháp đã trực tiếp đối đầu trong vô số cuộc chiến tranh và trận đánh nổi tiếng. Số lượng nhiều đến mức tôi không thể vẽ hết lên biểu đồ này được, thực sự là quá nhiều. Mặc dù hai nước là đồng minh trong Thế chiến thứ nhất,
nhưng xét cho cùng, họ vẫn có một điểm khác biệt tận gốc rễ. Pháp là một quốc gia lục địa, họ tiếp giáp trực tiếp với Đức. Anh là một quốc gia hải dương, họ không có biên giới trên bộ với Đức, nên mối đe dọa phải chịu đựng cũng tương đối nhỏ hơn nhiều. Cho dù hai quốc gia này là đồng minh, thì về mặt chiến lược cũng không thể nào đồng bộ đến mức tuyệt đối như vậy được. Vậy thì tại sao họ lại có thể hùa nhau, nguyên văn là hãng giới nhất khí, cùng thi hành chính sách dung dưỡng và dung dưỡng đến cùng? Trên thực tế, suy nghĩ và cách làm của họ không hề giống nhau. Tuy nhiên, sự khác biệt này lại không được thể hiện trong đoạn mô tả lịch sử kinh điển mà chúng ta thường nghe ở trên. Tất cả những điều này phải bắt đầu kể từ Hội nghị Hòa bình Paris, tức là sau khi chiến tranh thứ nhất kết thúc. Tôi sẽ giới thiệu cho mọi người về những toan tính khác nhau của Anh và Pháp trong quá trình ký kết Hòa ước Versailles. Ở đây tôi xin khái quát đơn giản. Yêu sách của Pháp chính là trên thế giới này không được phép tồn tại một quốc gia thống nhất của dân tộc Đức. Nỗi ám ảnh của người Pháp và yếu tố dân số. Do đó, mục đích áp đặt lên hiệp ước chính là hy vọng có thể chia cắt triệt để nước Đức. Đây là phương án chia cắt nước Đức nằm trong dự tính của Pháp. Hơn nữa, bên cạnh đó, Pháp cũng yêu cầu Đức phải bồi thường một khoản chiến phí khổng lồ, khiến nước này mất hoàn toàn tiềm lực kinh tế và công nghiệp để không thể quay lại tạo thành mối đe dọa cho Pháp nữa. Nếu các bạn đặt mình vào vị trí các quốc gia tham dự hội nghị khác, không biết các bạn sẽ cảm thấy thế nào. Nhưng thực tế lúc đó đã xảy ra tình huống như vậy. Trước những điều kiện gần như hà khắc của Pháp, các nước khác có phần không thể phản bác được. Bởi vì Pháp thực sự đã hy sinh quá lớn trong Thế chiến thứ nhất. Nếu bạn muốn đưa ra dị nghị, người Pháp có thể hỏi bạn: "Này bạn, anh đã thấy bề mặt mặt trăng bao giờ chưa? Hãy đến miền Bắc nước Pháp mà xem." Dù người đời sau có trào lưu dìm hàng nước Pháp về sự thất bại nhanh chóng trong Thế chiến thứ hai đến đâu, thì cũng không thể nào bôi bác nước Pháp của thời kỳ Thế chiến thứ nhất được. Vậy tại sao hạn chế quân bị, bồi thường khổng lồ vẫn chưa đủ, mà người Pháp nhất định phải xẻ nhỏ nước Đức ra? Người Pháp thực sự sợ Đức đến thế sao? Sợ, cực kỳ sợ. Tại sao? Không phải vì đánh không lại về mặt quân sự. Ngay cả khi chúng ta phân tích thực lực của Đức Quốc xã hay lý giải tại sao nước Đức ngày nay có thể đóng vai chính trong Liên minh châu Âu EU, chúng ta thường nghĩ đến kinh tế, công nghiệp sản xuất, vân vân. Nhưng tuy những yếu tố này rất quan trọng, vẫn còn một yếu tố cốt lõi mà ít ai nhắc đến, tôi cảm thấy rất lạ, đó chính là nước Đức quá đông dân, từ khi thống nhất đến nay vẫn luôn như vậy. Nếu chỉ nhìn bản đồ châu Âu, bạn sẽ cảm thấy Đức và Pháp dường như là hai quốc gia có quy mô, thể lượng tương đương nhau, nhưng thực tế lại có sự chênh lệch và là chênh lệch rất lớn. Nếu tố chất dân số hai nước tương đương, trình độ khoa học kỹ thuật ngang ngửa, mà dân số lại chênh nhau một khúc lớn, thì cũng đồng nghĩa với việc quốc lực chênh nhau một khúc lớn. Hãy cùng xem so sánh dân số ba nước Anh, Pháp, Đức đầu thế kỷ trước. Năm 1936, dân số chính quốc của Pháp là 41,9 triệu, trong khi Đức lúc này đã gần 70 triệu. Đến trước thềm chiến tranh, tức là sau khi Đức hoàn tất việc sát nhập Áo, Anschluss và thôn tính Tiệp Khắc, ngay trước khi tấn công Ba Lan, lúc này dân số Đức đã vượt quá 80 triệu. Điều này có nghĩa là đế chế thứ ba, trước khi chiến dịch ở mặt trận phía Tây nổ ra, có số lượng dân số gấp đôi nước Pháp. Tất nhiên, Pháp lúc đó là một đế quốc thực dân rộng lớn. Bẫy nhân khẩu học và sự ra đời của chiến tuyến Maginot. Mặc dù các thuộc địa hải ngoại của Pháp còn có hơn 60 triệu dân nữa, nhưng vào thời điểm đó, nguồn nhân lực mà bộ phận dân số này có thể cung cấp lại bị hạn chế bởi tố chất dân số, trình độ văn hóa, kỹ năng công nghiệp. Trình độ phát triển của các thuộc địa thực sự rất thấp. Mọi người nhìn bản đồ cũng biết, khoảng cách giữa những nơi này so với các vùng tự trị như Canada, Úc của đế quốc Anh là cực kỳ lớn. Ví dụ, Việt Nam dưới sự cai trị của Pháp lúc bấy giờ có dân số khoảng 20 triệu người. Nhưng rõ ràng tôi không thể tính họ vào phép thống kê sức mạnh công nghiệp này được. Sự chênh lệch gần gấp đôi về dân số chính quốc, Pháp với Đức, cuối cùng được thể hiện qua khoảng cách khổng lồ về tiềm lực chiến tranh.
Ví dụ, cùng là nuôi dưỡng 60-70 sư đoàn chính quy, biên chế đầy đủ, Pháp sẽ cảm thấy vất vả hơn Đức rất nhiều. Hoặc nếu cố gắng duy trì 60-70 sư đoàn như vậy, Pháp có khả năng phải hy sinh năng lực sản xuất ở các lĩnh vực quân sự khác, chẳng hạn như không quân. Trong khi đó, Đức vừa có thể duy trì 60-70 sư đoàn bộ binh, vừa đồng thời phát triển được một lực lượng không quân hùng mạnh. Cộng thêm sự khác biệt về hệ thống công nghiệp và dự trữ tài nguyên giữa hai nước, nên trên nền tảng thực lực này, Pháp và Đức đã tồn tại một khoảng cách lớn. Đây không phải là điều mà Pháp cứ cố duy trì một lực lượng lục quân quy mô lớn là có thể bù đắp được. Trước khi nước Đức thống nhất, nếu loại trừ nước Nga ra, thì thực tế trên lục địa châu Âu không có quốc gia đơn dân tộc nào có quy mô, thể lượng lớn như Pháp. Đây chính là lý do khách quan giúp Pháp có thể xưng bá châu Âu trước khi Đức thống nhất. Thế nên, Pháp sợ chứ? Vậy tại sao Pháp lại muốn xẻ nhỏ nước Đức? Đến đây thì mọi người đã dễ hiểu rồi. Đồng thời, còn một vấn đề nữa. Tại sao Pháp lại xây dựng chiến tuyến Maginot? Vấn đề này chúng ta sẽ nói kỹ hơn ở các video sau. Nhưng thực ra, người Pháp cũng không hề trông cậy vào việc chiến tuyến này thực sự ngăn chặn hoàn toàn được quân Đức tấn công. Lý do thực sự là, dựa trên sự chênh lệch về quốc lực, Pháp muốn tiết kiệm sức lực cho chính mình. Họ muốn thu hẹp cái chiến tuyến nguy hiểm lại, như vậy có thể bố trí ít quân đội hơn ở biên giới Đức-Pháp. Mặc dù chi phí xây dựng Maginot không hề nhỏ, nhưng hãy làm một phép tính so sánh. Nếu trong thời bình và trong tương lai không biết bao nhiêu năm nữa, Pháp phải duy trì thêm khoảng 30 sư đoàn chính quy thường trực chỉ để bày binh bố trận dọc biên giới Đức-Pháp, thì chi phí nuôi quân đó còn tốn kém hơn nhiều. Sự toan tính của người Anh, cân bằng quyền lực lục địa. Tính toán như vậy, xây phòng tuyến Maginot thay vì nuôi quân chắc chắn là có lợi hơn về mặt kinh tế. Nhưng tại sao kế hoạch xẻ nhỏ nước Đức của Pháp lại không thành hiện thực? Tiếp theo, chúng ta hãy nhìn vào thái độ của người Anh. Người Anh cũng rất e ngại một nước Đức hùng mạnh. Do đó, họ cũng yêu cầu làm suy yếu thực lực của Đức, đồng thời đòi hỏi những khoản bồi thường tương xứng và quan trọng hơn cả là hạn chế sức mạnh quân sự của Đức. Tuy nhiên, người Anh cũng không thể nào quên được cái bóng đen khổng lồ mà một nước Pháp hùng mạnh thời Louis XIV hay Napoleon đã từng bao trùm lên họ. Nếu nước Đức biến mất, thì ai sẽ kiềm chế nước Pháp đây? Chẳng lẽ dựa vào Ý sao? Cười. Nghĩ thế nào cũng thấy phương án đó không đáng tin cậy chút nào cả. Vì vậy, yêu cầu của Anh tóm gọn lại là tuy phải trừng phạt nghiêm khắc nước Đức, nhưng không thể để nước Đức biến mất. Điều này, nếu nhìn từ góc độ chính sách cân bằng lục địa, Continental Balance of Power, mà nước Anh luôn kiên trì theo đuổi xưa nay thì cực kỳ dễ hiểu. Ở đây, chúng ta cần bổ sung một điểm. Chính sách cân bằng lục địa mà người Anh tuân thủ thực ra hơi khác so với ví dụ trai cỏ đánh nhau, ngư ông đắc lợi mà chúng ta thường hiểu theo truyền thống. Nói một cách đơn giản, Anh cần có con trai, cũng cần có con cò, nhưng Anh không hề muốn hai con này đánh nhau hay gây chiến. Lợi ích lớn nhất của nước Anh thực ra đến từ thương mại hàng hải, mà chiến tranh và xung đột lại ảnh hưởng rất lớn đến sự qua lại buôn bán và sự thông suốt các tuyến đường hàng hải giữa Anh và lục địa châu Âu. Do đó, mặc dù nói là duy trì cân bằng lục địa, nhưng Anh không hề trông mong châu Âu đánh nhau to để rồi nhảy vào kiếm trác tài sản chiến tranh. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, khi đó cả thế giới đều biết, chỉ cần Pháp và Đức cùng tồn tại mà mối thân thù không được hóa giải, thì cuộc đại chiến tiếp theo có lẽ là không thể tránh khỏi. Vậy phải làm sao? Đối sách của Anh dành cho Đức là hạn chế số lượng trang bị hiện dịch, tình trạng trang bị và sự phát triển quân bị của Đức. Mục đích là để đảm bảo Pháp có ưu thế tuyệt đối về lục quân so với Đức. Như vậy, người Anh có thể đảm bảo rằng Đức sẽ tuyệt đối không dám chủ động tấn công Pháp. Cam kết của người Anh và sự ra đời của Tiểu Hiệp ước. Đồng thời, để người Pháp có thể yên tâm,
ăn viên thuốc an thần. Bởi vì mọi người đều biết, thực ra Anh không tham gia chiến tranh thế giới thứ nhất ngay từ đầu. Chỉ sau khi Đức xâm lược Bỉ, Anh cảm thấy các quốc gia vùng trũng, Low Countries, Hà Lan, Bỉ, Luxembourg là nơi mình cần phải bảo vệ, nên mới tham chiến. Nhưng lần này, Anh đã trực tiếp hứa với Pháp, nếu người Đức tấn công Anh, tôi sẽ tham chiến ngay lập tức. Tuy nhiên, ngược lại, người Anh cũng có những toan tính đề phòng đối với Pháp. Bởi vì cuộc chiến này, bạn không thể đảm bảo chắc chắn rằng Đức sẽ là kẻ chủ động tấn công Pháp. Nhỡ đâu người Pháp quay lại uy hiếp Đức thì sao? Vậy phải làm thế nào? Thế là người Anh lại quay sang cam kết với Đức. Nếu Pháp tấn công Anh, thì Anh cũng sẽ bảo vệ Đức. Còn về việc ai là kẻ thù, I don't care, tôi không quan tâm. Ai gây chiến trước thì Anh xử người đó. Đồng thời, để nền kinh tế thế giới có thể vận hành bình thường và đảm bảo Đức có thể trả các khoản bồi thường chiến tranh đúng hạn, nước Đức sau chiến tranh bắt buộc phải giữ lại một tiềm lực công nghiệp nhất định. Các bạn có thể đoán thử xem tiếng lòng của người Pháp lúc này như thế nào. Hãy gõ xuống phần bình luận nhé! Vì vậy, chúng ta tóm bắt lại một chút. Sau Thế chiến thứ nhất, Anh và Pháp thực chất có thái độ hoàn toàn khác nhau đối với vấn đề nước Đúc. Thế nhưng, những bài học lịch sử truyền thống của chúng ta dường như đến đoạn này là nhảy cóc ngay sang việc chờ đợi Thế chiến thứ hai bùng nổ. Chẳng phải thống chế Foch, Ferdinand Foch, Tổng tham mưu trưởng quân đội Pháp đã từng nói một câu nổi tiếng sao? Đây không phải là hòa bình, mà là một lệnh ngừng tranh trong 20 năm. Lời người Anh có tin được không? Không. Vì vậy, Pháp quyết tâm tự mình hành động. Trong giai đoạn giữa hai cuộc thế chiến, Pháp đã nắm lấy 3 nước Tiệp Chắc, Rumani và Nam Tư để thành lập một tổ chức liên minh quân sự gọi là Tiểu Hiệp ước. Cái tên Tiểu Hiệp ước nghe có vẻ lạ lẫm và cảm giác như không quan trọng lắm phải không? Nhưng thực tế, Tiểu Hiệp ước là một tổ chức liên minh quân sự rõ ràng, được xác lập bởi hàng loạt các văn bản hiệp ước giấy trắng mực ven. Mục tiêu của đồng minh này, một mặt là để ngăn chặn Hungary, quốc gia vô cùng bất mãn với cách xử lý hậu Thế chiến thứ nhất, xâm lược các nước khác, đồng thời ngăn chặn triều đại Habsburg phục hưng tại Hungary hoặc bất kỳ nơi nào khác. Ở phương diện này, hiệu quả rất rõ rệt. Còn một mục tiêu quan trọng hơn, tổ chức đồng minh này chính là công cụ mà Pháp xây dựng để đối phó với mối đe dọa từ Đức. Sau đó vào năm 1925, tại Locarno, Thụy Sĩ, Hiệp ước Locarno lại được ký kết. Hội nghị này có tổng cộng 7 quốc gia tham dự, bao gồm Anh, Pháp, Đức, Ý, Bỉ, Tiệp Chắc và Ba Lan. Mục tiêu của hội nghị này thực ra rất rõ ràng. Các bên đều hiểu rõ những vấn đề và lỗ hổng của Hòa ước Versailles, cũng như những cái hố mà nó đã đào sẵn. Vì thế họ cứ định họp một buổi để bù đắp những vấn đề mà Hòa ước Versailles mang lại. Điều trớ trêu của hội nghị này là nó do chính Đức đề xuất. Bởi vì Đức cảm thấy Hòa ước Versailles quá bất công với mình. Việc bị chèn ép về quân sự và kinh tế thì thôi đi, nhưng dù sao mình cũng là một cường quốc, không thể nào cứ là một kẻ vô hình trong các dịp quan trọng như ở Hội Quốc Liên, League of Nations được. Sự trở lại của Đức và hệ thống Tiểu Hiệp ước. Vấn đề này đã nhận được sự ngầm đồng ý, mặc thị của Anh nên nhanh chóng được thông qua. Nhiều người trong chúng ta thường nói rằng do Hòa ước Versailles chèn ép Đức quá mức nên trong Thế chiến thứ hai, Đức mới quay lại báo thù Anh Pháp. Tuy nhiên, trên thực tế, những sự áp chế về mặt chính trị đối với Đức trong Hòa ước Versailles đã được gỡ bỏ một phần sau hội nghị Locarno. Thông qua hội nghị này, Đức thậm chí còn giành được ghế ủy viên thường trực hội đồng của Hội Quốc Liên. Lưu ý là Hội Quốc Liên nhé, không phải Liên Hợp Quốc. Tương ứng với điều đó, trong hội nghị lần này, Pháp cũng xác lập thêm một bước mối quan hệ hợp tác quân sự với Tiệp Khắc. Một khi Tiệp Khắc bị xâm lược, Pháp sẽ dốc toàn lực cung cấp viện trợ quân sự. Thực ra, trước chiến tranh, Liên Xô cũng đã gia nhập vào hệ thống này. Tháng 3 năm 1935, chính phủ Liên Xô đề nghị ký kết hiệp ước tương trợ ba bên giữa Liên Xô, Pháp, Tiệp Khắc. Tháng 5 năm 1935, hiệp ước tương trợ Pháp-Xô chính thức được ký kết tại Paris. Nội dung hiệp ước quy định, khi Pháp hoặc Liên Xô bị một quốc gia châu Âu khác tấn công, bên còn lại cần phải hỗ trợ và chi viện tác chiến. Hiệp ước này nhắm vào ai? Chẳng phải rõ ràng là nhắm vào Đức sao? Có quốc gia châu Âu nào khi phải đối mặt cùng lúc với hai đại cường quốc là Pháp và Liên Xô mà còn dám phát động tấn công? Chẳng lẽ là Ý sao? Sau đó 2 tuần, Liên Xô lại ký tiếp hiệp ước tương trợ Xô-Tiệp Khắc tại Praha. Nội dung hiệp ước này cũng tương tự như hiệp ước Pháp-Xô mà chúng ta vừa nói.
nhưng nó có thêm một điều khoản. Liên Xô sẽ viện trợ cho Tiệp Khắc trong trường hợp nào. Điều kiện là Pháp cũng phải cung cấp viện trợ cho bên bị tấn công. Nói cách khác, người Liên Xô sẽ chỉ thực hiện hiệp ước này nếu Pháp chịu giúp Tiệp Khắc. Thông điệp này quá rõ ràng rồi. Người Liên Xô thừa biết người Pháp đang toan tính cái quái gì. Các ông muốn đẩy Đức về phía tôi chứ gì. Không có cửa đâu. No way. Tuy nhiên, dù thế nào đi nữa, người Liên Xô cũng đã viết rõ giấy trắng mực đen là sẵn sàng ủng hộ Tiệp Khắc. Tôi thấy trên mạng có rất nhiều người đánh giá thấp hiệp ước này. Họ cho rằng Pháp và Liên Xô đồng sàng dị mộng, mỗi bên đều có toan tính riêng. Thực tế chẳng ai muốn thực hiện hiệp ước cả. Nhưng mọi người hãy suy nghĩ kỹ xem, điều này ít nhất vẫn tương đối tốt hơn so với việc Liên Xô và Đức ký hiệp ước không xâm phạm lẫn nhau, Molotov-Ribbentrop sau này chứ. Toàn bộ hệ thống tiểu hiệp ước này cũng như quan hệ tương trợ quân sự Pháp-Tiệp-Xô là một hệ thống mà Pháp gần như đơn phương vận hành ở hướng Trung Âu và Đông Âu. Nếu nó vận hành hiệu quả, tôi cho rằng nó thực sự có thể ngăn chặn kịp thời bước chân bành trướng của Đức. Đây cũng là một quan điểm mà Chuchin đã đưa ra sau chiến tranh. Chúng ta khoan hãy nói đến Liên Xô, chỉ riêng Tiệp Khắc thôi, vốn dĩ đã không hề yếu. Thực lực công nghiệp quân sự của họ rất mạnh, chúng ta sẽ nhắc đến ngay sau đây. Nếu Pháp và Tiệp Khắc kiên quyết đứng cùng nhau, thì vào thời kỳ đó, khi Đức chỉ mới vừa thôn tính xong nước Áo, Đức sẽ rất khó làm nên chuyện gì lớn. Hơn nữa, uy tín của Hitler tại nước Đức thời điểm đó chưa thực sự mạnh mẽ đến thế. Bàn tiệc kiểu Pháp và tư duy kỳ lạ của người Anh. Đặc biệt là uy tín của Hitler trong hàng ngũ lục quân Đức lúc bấy giờ có khả năng sẽ bị giáng một đòn lạnh và lịch sử sẽ không diễn biến nghiêm trọng đến thế. Nhưng thực tế đã chứng minh, cái cấu trúc an ninh mà người Pháp vận hành suốt hơn chục năm trời lại chẳng phát huy được chút tác dụng nào. Tại sao vậy? Bởi vì Pháp còn vướng một logic cốt lõi. Mặc dù tôi xây dựng một cấu trúc an ninh cục bộ để bao vây, kiềm chế Đức, nhưng tôi nhất định phải kéo bằng được nước Anh xuống nước. Nói đơn giản là chỉ cần người Anh còn tỏ thái độ mập mờ, thì Pháp tuyệt đối sẽ không tự mình hoặc dẫn theo mấy đàn em nhỏ đi chơi khô máu, tức tử khái, đối đầu trực diện với Đức. Điều này cũng giống như việc người Pháp dọn sẵn một bàn tiệc, nhưng nếu người Anh không đến thì sẽ không khai tiệc. Những người khác đều đang đợi, vậy chừng nào mới được ăn? Không biết nữa. Chẳng lẽ đồ ăn nguội lạnh rồi cũng không ăn sao? Không ăn, bởi vì người Anh chưa đến. Thế nhưng, chúng ta hãy phân tích thái độ của người Anh. Họ vốn dĩ sẽ không đến. Trong cùng khoảng thời gian đó, nước Anh đang làm gì? Như đã giới thiệu trước đó, ngay trong Hòa ước Versailles, Anh đã không muốn chia cắt nước Đức. Họ luôn hy vọng Đức có thể trở thành một thế lực quan trọng để kiềm chế Pháp. Đồng thời, Liên Xô ở phương Đông cũng ngày càng lớn mạnh. Do đó, Anh dần dần nới lỏng các hạn chế quân sự đối với Đức trong Hòa ước Versailles. Một ví dụ rõ ràng nhất là, theo Hòa ước Versailles, các tàu chiến của Đức có lượng giãn nước trên 10.000 tấn bị hạn chế nghiêm ngặt, số lượng không được vượt quá 6 chiếc và cũng không được phát triển tàu ngầm. Điều này đã được quy định giấy trắng mực đen cực kỳ rõ ràng. Kết quả là, một ngày nọ, Bộ Hải quân Anh bất ngờ phát hiện Đức đang bí mật đóng 2 chiến hạm có lượng giãn nước khoảng 26.000 tấn. Hai con tàu này chính là chiếc Scharnhorst và Gneisenau lừng danh sau này. Hành động này là sự chà đạp trắng trợn lên Hòa ước Versailles. Thế nhưng lúc này, người Anh lại thể hiện một mạch não, tức tư duy vô cùng thần kỳ. Họ đột nhiên nhận ra rằng, Đức chưa tham gia hội nghị Hải quân Washington, như thế là không được. Vì vậy, Anh nghĩ mình cũng phải ký với Đức một hiệp định giống như Hiệp ước Hải quân Washington để quy phạm lại sự phát triển của Hải quân Đức. Cuối cùng, họ ký một bản Hiệp định Hải quân Anh-Đức, Anglo-German Naval Agreement, đầy khó hiểu và nực cười. Hiệp định này yêu cầu tổng tải trọng hải quân của Đức so với Anh là 35/100. Quy đổi ra, nó tương đương 5/1.75 so với tỷ lệ Anh, Mỹ, Nhật, Pháp, Ý trong Hiệp ước Washington. Tức là Đức giành được mức giới hạn tải trọng tương đương với Pháp và Ý trong Hiệp ước Hải quân Washington. Từ hạn chế ở đây quả thực là một sự châm biếm to lớn, bởi vì Đức lúc đó làm gì đủ khả năng đạt đến con số giới hạn này. 35% của Anh là rất lớn. Ngược lại, hành động này đã hợp thức hóa việc Đức tái thiết hải quân.
Anh có thể xây dựng lại hải quân, anh có thể đóng tàu chiến và tàu tuần chương chiến lược. Đồng thời, hiệp định họ ký kết lại không hề quy định giới hạn tải trọng cho từng tàu chủ lực giống như Hiệp ước Washington, vốn giới hạn tàu không quá 35.000 tấn. Điều này giải thích tại sao, từ một góc độ khác, những con quái vật như Bismarck hay Tirpitz với lượng giãn nước đầy tải hơn 50.000 tấn lại xuất hiện ở Đức. Trong khi đó, tàu chiến của người Anh cùng thời kỳ, lớp King George thứ 5. Tuy mang tiếng là tàu chiến kiểu mới nhất, lớp King George V của Anh, nhưng tải trọng lại thua kém tàu Đức, lớp Bismarck nhiều đến thế. Còn về mảng tàu ngầm, ôi trời, tôi đọc đến đoạn này mà chỉ muốn bật cười. Hiệp ước quy định, tải trọng tàu ngầm thường trực của Đức không được vượt quá 45% tổng tải trọng tàu ngầm của khối thịnh vượng Trung Anh. Khoan hãy bàn đến con số giới hạn là bao nhiêu, điều khoản này ít nhất đã giúp Đức hợp thức hóa việc đóng tàu ngầm. Trong khi Hòa ước Versailles cấm tiệt. Hơn nữa, trong hiệp ước còn có một câu thế này: nếu xảy ra tình huống đe dọa nghiêm trọng đến an ninh quốc gia Đức, Đức có thể thương lượng một cách hữu nghị với Anh để số lượng tàu ngầm Đức được tăng lên ngang bằng với số lượng của Hải quân Anh. Tất nhiên, để được phép đóng tàu ngầm, người Đức cũng phải đưa ra sự đảm bảo và nhượng bộ. Sự đảm bảo đó là Đức cam kết sẽ không sử dụng tàu ngầm để tấn công các tàu buôn một cách vô nhân đạo. Ôi Chúa ơi, cái này cũng giống như tôi cam kết với các bạn là ngày mai chắc chắn tôi sẽ ra video mới, vậy. Ý nói là lời hứa suông, không đáng tin. Ký xong hiệp định, Bộ Hải quân Anh lại cảm thấy vô cùng thành tựu bởi vì họ tính toán rằng trước Thế chiến II, tỷ lệ Hải quân Anh Đức là khoảng 8/5. Bây giờ đàm phán ra được tỷ lệ 5/1.75. Quy mô lý thuyết của Hải quân Đức đã nhỏ hơn so với thời trước Thế chiến II. Đây quả là một tin tốt, thật không còn gì để nói, logic này đúng là đạt điểm 10 tuyệt đối. Và điều nực cười hơn cả là hiệp định này được ký kết sau lưng đồng minh Pháp, tức là khi Pháp viết tin Anh và Đức sắp ký hiệp định hải quân thì sự việc đã rồi, bút đã xa, gà đã chết. Ngay cả Mussolini cũng phải kinh ngạc, Ý dù sao cũng là nước thắng trận trong Thế chiến II. Sau chiến tranh, Hải quân Đức coi như đã bị xóa sổ, thế mà bây giờ Đức lại giành được hạn ngạch ngang hàng với Ý. Đối với nước Anh lúc này là một sự tiêu chuẩn kép, một mặt yêu cầu Hội Quốc Liên và Pháp phản đối Hitler phá hoại các điều khoản quân sự, mặt khác lại tự tay xé bỏ Hòa ước Versailles. Cơ hội cuối cùng, khủng hoảng vùng Rhineland năm 1936. Còn một ví dụ nữa về việc Đức công khai xé bỏ Hòa ước Versailles, đó chính là sự kiện Đức tiến quân vào vùng phi quân sự Rhineland. Ngày 7 tháng 3 năm 1936, quân Đức tiến vào vùng sông Rhine. 11 tháng 3, Ngoại trưởng Pháp Pierre-Étienne Flandin đã tuyên bố tại London, nếu Anh sẵn sàng giúp đỡ, Pháp sẽ lập tức đuổi quân Đức ra khỏi vùng phi quân sự Rhineland. Một câu trả lời dứt khoát đến thế. Mọi người hãy so sánh một chút. Thông thường, khi cần tìm kiếm sự hỗ trợ, một số quốc gia sẽ liệt kê một danh sách dài dằng dặc các yêu cầu. Nếu anh cho tôi bao nhiêu tiền, bao nhiêu súng, thì tôi mới chịu xuất quân. Ví dụ như Ý trước khi tham chiến chính thức đã làm trò này. Nhưng bạn xem, thái độ của Pháp ở đây rất kiên quyết. Như đã đề cập trước đó, năm 1935, Pháp, Tiết Khắc, Liên Xô đã có hiệp ước tương trợ. Hơn nữa, vào thời điểm này, chỉ cần một mình quân đội Pháp thôi cũng thừa sức đuổi cổ quân Đức về. Ngoài ra, sau chiến tranh, các tài liệu từ phía Đức cũng tiết lộ góc nhìn của quân đội Đức lúc đó. Trong nội bộ quân Đức, các tướng lĩnh vô cùng nghi ngờ và lo sợ về canh bạc này của Hitler. Thậm chí, họ đã chuẩn bị sẵn hành động để lật đổ hoặc hạn chế quyền lực của ông ta nếu Pháp nổ súng. Thực tế là, chỉ cần người Anh gật đầu một cái, lịch sử Thế chiến II chắc chắn đã được viết lại. Nhưng họ đã không làm thế. Tôi sẽ cho các bạn xem đoạn đối thoại giữa Ngoại trưởng Flandin và Thủ tướng Anh lúc bấy giờ là Stanley Baldwin. Ngoại trưởng Flandin đã nói đến mức này: nếu ngày hôm nay các ngài không dùng vũ lực để ngăn chặn Đức, thì dù các ngài có thiết lập được tình hữu nghị tạm thời với Đức, chiến tranh vẫn là điều không thể tránh khỏi. Ông ấy cũng bày tỏ rằng nếu Anh cứ khăng khăng làm như vậy, chúng tôi sẽ thay đổi chính sách của chúng tôi. Trước đó, quan điểm của Pháp là nếu Anh ủng hộ tôi, quân Pháp sẽ xuất kích ngay. Vậy nên câu chúng tôi sẽ thay đổi chính sách ở đây có nghĩa là chúng tôi sẽ từ bỏ việc đối đầu với Đức, mặc kệ chuyện này luôn. Tức là Pháp sẽ buông xuôi, chuyển sang dung dưỡng hoặc co cụm phòng thủ. Và câu trả lời của Thủ tướng Anh Baldwin là: suy nghĩ của ngài có lẽ là đúng,
Nhưng nếu hành động của ngài có dù chỉ 1% có khả năng dẫn đến chiến tranh, thì tôi cũng không có quyền để nước Anh tham chiến. Kết quả cuối cùng, thậm chí đến một lệnh trừng phạt cũng không có. Được rồi, nếu khoảnh khắc này bạn là Thủ tướng Pháp, hiện tại bạn đang nắm giữ ưu thế quân sự áp đảo, phía Trung Âu và Đông Âu, Tiết, Xô đều ủng hộ bạn, chỉ có điều nước Anh tuyên bố không tham gia. Bạn có dám xông lên đánh không? Tôi cho các bạn 3 giây để lựa chọn. Sự bất lực của Thủ tướng Pháp và căn bệnh chính trị trầm kha. Được rồi, bây giờ tôi rất tiếc phải thông báo với các bạn. Vị Thủ tướng Pháp mà các bạn đang sắm vai ấy, ông ta không hề có năng lực hành chính hay quyền lực để quyết định việc đó đâu. Bởi vì khi chúng ta ngồi đây chém gió, cao đàm khoát luận về đối sách của Anh, Pháp, Liên Xô, Đức, cái nào hay, cái nào dở, chúng ta thường mặc định rằng năng lực hành động của họ là thống nhất như một khối. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, nước Pháp trong giai đoạn đó là một quốc gia bị chia rẽ chính trị cực kỳ nghiêm trọng. Chúng ta hãy cùng nhìn lại xem, từ đầu thập niên 1930 đến cuối thập niên 30, trước chiến tranh, nước Pháp đã thay bao nhiêu đời thủ tướng. Thể chế chính trị của Pháp lúc bấy giờ không phải là chế độ bán tổng thống, song thủ trưởng chế như ngày nay, mà là một quốc gia dân chủ nghị viện giống Đức hiện nay, nhưng lại cực kỳ bất ổn. Trong suốt thời kỳ nền đệ tam Cộng hòa, thời gian cầm quyền trung bình của một nội các Pháp chỉ vỏn vẹn khoảng 8 tháng. Nếu bạn là Thủ tướng Pháp và bạn quyết định tiến quân vào vùng phi quân sự Rhineland, trong khi người Anh không tỏ thái độ ủng hộ, thì khả năng cao là ngày hôm sau bạn sẽ mất ghế thủ tướng ngay. Nó khoa trương đến mức nào? Ngày 9 tháng 3 năm 1935, Không quân Đức chính thức tuyên bố thành lập. Ngày 16 tháng 3, Đức bắt đầu cải cách chế độ nghĩa vụ quân sự, bắt đầu tuyển quân từ người dân. Trước đây Đức làm gì cũng lén lén lút lút, còn bây giờ là đường hoàng công khai chà đạp lên Hòa ước Versailles. Phản ứng của Pháp là gì? Tuyên bố kéo dài thời gian nghĩa vụ quân sự bắt buộc từ 1 năm lên 2 năm, sau đó xây dựng chính sách quốc phòng mới để đối phó với tình hình Đức tái vũ trang. Kết quả là các thế lực chính trị khác phản đối, chính sách không thể thực thi được. Hãy so sánh với Đức một chút, chỗ này tôi nói hơi quá lên một tí nhé. Nếu Hitler muốn làm việc này, sáng vỗ trán quyết định, chiều là có thể thực hiện ngay. Đến tối, Joseph Goebbels, Bộ trưởng tuyên truyền Đức, đã có thể dùng loa phóng thanh tuyên truyền rầm rộ rồi. Vậy tại sao người Pháp lại phải chạy sang Liên Xô để ký một cái hiệp ước mà hậu thế thường chê trách, cẫu bệnh là vô dụng, hiệp ước tương trợ Pháp-Xô? Thực ra mục đích chính là để gửi một tín hiệu đến Đảng Cộng sản Pháp, hy vọng họ sẽ ủng hộ kế hoạch quốc phòng và chế độ nghĩa vụ quân sự 2 năm. Vì vậy, hiệp ước đó thực chất còn lâu mới đạt đến tầm tư duy chiến lược kiểu như họa thủy đông dẫn, đẩy Đức đánh Liên Xô. Một cường quốc truyền thống châu Âu muốn tăng quân bị chiến đấu mà lại phải chờ Stalin của Liên Xô gật đầu mới làm được. Tình hình trong nước thì như một mớ hồ lốn, kinh tế bị tổn thương nặng nề bởi đại suy thoái, cộng thêm ký ức kinh hoàng của Thế chiến I. Vào thời điểm đó, liệu có thể trông mong quốc gia này dẫn dắt các đàn em đi khô máu tay đôi với Hitler không? Chiến lược nằm thẳng của Pháp. Vì vậy, sau những sự kiện như Đức tiến vào Rhineland hay việc Anh ký hiệp định hải quân với Đức, các chính khách Pháp thực sự đã thay đổi chính sách của họ. Họ hình thành một khái niệm, người Anh hoàn toàn sẽ không có hành động gì để trấn áp Đức, thậm chí ngay cả ý nguyện mạnh mẽ cũng không có. Do đó, cách duy nhất để đất nước họ không phải đối mặt với chiến tranh nữa chính là cấu hòa, thỏa hiệp tạm bợ với một nước Đức đang tái vũ trang. Xưa nay chúng ta thường nói, Anh và Pháp thi hành chính sách dung dưỡng, gộp chung hai nước lại với nhau. Tôi cảm thấy cách nói này không chặt chẽ. Nói chính xác thì phải là nước Anh chủ động thi hành chính sách dung dưỡng, appeasement, còn nước Pháp do tình hình chính trị nội bộ hỗn loạn, do quốc lực bị kìm hãm, do thái độ của Anh và nỗi sợ hãi chiến tranh nên đã chọn một chiến lược là nếu Anh dung dưỡng thì tôi cũng nằm thẳng, buông xuôi hoặc mặc kệ. Tuy nhiên dù bạn có nằm thẳng thế nào đi nữa thì nước Đức ở bên kia vẫn không ngừng vũ trang và ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn. Vì thế sau đó, Pháp vẫn liên tục thăm dò thái độ của Anh và Liên Xô. Ví dụ sau khi Đức lộ rõ dã tâm cực lớn đối với Tiệp Khắc, đại diện của Pháp tại Moscow đã đến gặp đại diện của Liên Xô tại Hội Quốc Liên là ông Maxim Litovin. Ông ấy đã hỏi thẳng Litovin dưới danh nghĩa chính phủ Pháp, không hề vòng vo tam quốc. Nếu Tiệp Khắc bị Đức tấn công thì Liên Xô sẽ cung cấp sự viện trợ như thế nào? Câu trả lời của Maxim Litvinov là Liên Xô quyết tâm thực hiện nghĩa vụ hiệp ước. Tuy nhiên, mọi người hãy nhìn bản đồ một chút. Vào thời điểm đó, Liên Xô không hề tiếp giáp với Tiệp Khắc. Vì vậy, đại diện Liên Xô thậm chí còn đề xuất
Nếu Ba Lan và Rumani giữ trung lập, ông sẵn sàng thuyết phục Rumani cho phép không quân và lục quân Liên Xô mượn đường quá cảnh. Ông cũng chủ trương rằng ba nước Xô, Pháp, Tiệp cần nhanh chóng tổ chức tham vấn để đối phó với tình hình sắp tới. Đoạn hội thoại này, phía Liên Xô còn đặc biệt nhờ người chuyển lời đến chính phủ Anh. Mục đích là muốn bày tỏ rằng bản thân họ ủng hộ Tiệp Khắc và không muốn Đức bành trướng lớn mạnh. Nhưng người Anh lại không cho là đúng, tỏ vẻ không quan tâm. Cũng câu hỏi tương tự, người Pháp lại mang đi hỏi người Anh. Ngoại trưởng Pháp hỏi cực kỳ thẳng thắn. Có thể ngày mai Hitler sẽ tấn công Tiệp Khắc. Nếu hắn thực sự tấn công, Pháp sẽ lập tức động viên quân đội tham chiến. Các ngài có cùng xuất quân với chúng tôi không? Sau đó, Ngoại trưởng Anh đã trả lời một đoạn dài dằng dặc, toàn những lời lẽ sáo rỗng kiểu Anh. Tôi sẽ tóm tắt lại ý chính để giúp mọi người làm bài tập đọc hiểu văn bản ngoại giao này. Đoạn 1, ý nói rằng giả thuyết Hitler tấn công vào ngày mai là không có cơ sở, không thành lập. Đoạn 2, đế quốc Anh rất rộng lớn, các vùng lãnh thổ khác thuộc địa hoặc tự trị lười quan tâm đến chuyện này, nên Anh là đồng minh thì tôi cũng lực bất tòng tâm, không giúp được. Đoạn 3, mặc dù tôi từng hứa đảm bảo an ninh cho Pháp, nhưng chừng nào chưa đánh nhau thì tôi chưa quan tâm. Sau đó, chính phủ Pháp dạy cho chúng ta một chiêu. Khi gặp kiểu trả lời vòng vo tam quốc sáo rỗng như vậy, bạn phải túm lấy một câu cụ thể của họ và bắt họ giải thích rõ ràng. Pháp đã bám giết lấy câu này. Chính phủ quốc vương bệ hạ tuyệt đối không cho phép an ninh của Pháp bị đe dọa. Pháp hỏi lại, vậy tôi xin hỏi, nếu Pháp bị đe dọa, anh có thể cung cấp viện trợ như thế nào? Và đây là câu trả lời từ London. 2 sư đoàn bộ binh và 150 máy bay được gửi dần trong vòng 6 tháng. Tiệp Khắc có 20 sư đoàn thường trực, còn Đại Anh đế quốc phái 2 sư đoàn. Rồi về máy bay, trong loạt video về trận Midway, chúng ta đã phân tích rồi. Quân đội Mỹ chỉ trên một hòn đảo Midway bé tí tẹo đã bố trí 360 máy bay. Còn đây, đường là Đại Anh đế quốc, chi viện cho một cuộc chiến tranh mà trong 6 tháng chỉ gửi 150 chiếc. Tương đương mỗi tháng gửi 25 chiếc. Ý là gì đây? Đó chính là đáy lòng mà Anh và Pháp đã trao cho nhau trước thềm Hiệp định Munich. Mặc dù người Pháp rất cảnh giác với hành động của Đức và đã vận hành một hệ thống an ninh quy mô nhỏ tại Trung Âu, nhưng chính thái độ hờ hững này của người Anh đã thúc đẩy người Pháp đi đến quyết định cuối cùng trong Hiệp định Munich. Thôi, buông xuôi và nằm thẳng. Sức mạnh bị lãng quên. Tiếp theo, chúng ta quay lại chuỗi logic đầu tiên là hy sinh lợi ích quốc gia nhược tiểu để đạt được Hiệp định Munich. Ở đây thực ra có một lỗi logic, bug, cực lớn. Tại sao lại gọi Tiệp Khắc là quốc gia nhược tiểu, yếu ớt? Họ không hề yếu chút nào. Tất nhiên, nếu so với các cường quốc như Anh, Pháp, Đức, Mỹ, Xô thì họ tương đối nhỏ bé hơn. Nhưng sức mạnh nội tại của quốc gia này tuyệt đối không thể xem thường. Tiệp Khắc về cơ bản đã thừa kế năng lực công nghiệp cốt lõi nhất của đế quốc Áo Hung. Họ là cường quốc công nghiệp thứ 7 thế giới thời điểm đó, chỉ xếp sau Mỹ, Xô, Đức, Anh, Pháp, Ý. Trong nước họ sở hữu công xưởng vũ khí Skoda, công xưởng vũ khí lớn thứ 2 tại Trung Âu và vô cùng nổi tiếng. Tôi có một số liệu ở đây. Từ tháng 8 năm 1938 đến tháng 9 năm 1939, sản lượng của công xưởng vũ khí này tương đương với sản lượng của bất kỳ công xưởng vũ khí nào của Anh trong cùng thời kỳ. Hơn nữa, Tiệp Khắc có 20 sư đoàn lục quân thường trực. Những sư đoàn này không phải là đám quân ô hợp, họ được trang bị tinh nhuệ với xe tăng LT-35, LT-38 mà sau này Đức rất thích dùng, huấn luyện bài bản. Và khi cuộc khủng hoảng bắt đầu, Tiệp Khắc đã kịp thời động viên thêm 15 sư đoàn nữa. Quân đội Tiệp Khắc đã được đẩy lên tiền tuyến. So với lực lượng quân Đức đang dàn trận bên ngoài vùng Sudetenland, số lượng thực tế là kẻ 8 lạng người nửa cân, ngang ngửa nhau. Cộng thêm tuyến phòng thủ kiên cố được xây dựng dựa vào địa hình hiểm trở của vùng Sudetenland, được mệnh danh là pháo đài châu Âu, thì trong vòng đối đầu này, Tiệp Khắc hoàn toàn không ngán ngại gì cả, một chút cũng không hứ. Thế nhưng kết quả là cái hội nghị này bàn về số phận của họ, lại không cho họ tham gia bàn luận. Tôi đoán là Anh và Pháp cũng quen thói rồi, bởi vì họ nghĩ rằng Tiệp Khắc chẳng phải là quốc gia do chúng tôi đàm phán mà thành sao. Cho nên bây giờ chúng tôi tiếp tục đàm phán để quyết định tương lai của các anh, Âu cũng là chuyện luật bất thành văn, chẳng có vấn đề gì. Đế quốc Áo Hung thu nhỏ,
và cái bẫy dân tộc tự quyết. Ở đây lại có một điểm mù lịch sử. Mọi người đều biết Hòa ước Versailles dành cho Đức và Hòa ước Saint-Germain-en-Laye dành cho đế quốc Áo Hung đều có một tiêu chuẩn thiết lập, đó là dân tộc tự quyết. Mà đã là dân tộc tự quyết thì lẽ ra phải tách riêng, rạch ròi như Áo và Hungary, hoặc giống như Ba Lan, xây dựng một quốc gia dân tộc tương đối đơn nhất có nguồn gốc lịch sử. Thế nhưng, vấn đề dân tộc của Tiệp Khắc lại cực kỳ nghiêm trọng. Người Séc và người Slovakia, tuy đều là người Tây Slav, nhưng khối này lại là một dân tộc rời rạc, tán trang. Trong lịch sử, người Séc chịu sự lãnh đạo của Áo và Đức trong thời gian dài. Trong khi đó, người Slovakia lại chịu sự cai trị của Hungary. Sự khác biệt về văn hóa giữa hai nhóm này là rất lớn. Người Đức và người Hungary, bên cạnh người Đức ở vùng Sudetenland, thì khu vực phía nam Slovakia còn có một bộ phận khá lớn người Hungary sinh sống. Người Ba Lan, vùng Silesia, vốn cực kỳ quan trọng và đổi chủ nhiều lần trong lịch sử, lại còn sót lại một mảnh nhỏ nằm trong lãnh thổ Tiệp Khắc, vùng Gyeonggi, và trên đó lại có rất nhiều người Ba Lan sinh sống. Vì vậy, quốc gia này thực chất là một quốc gia chắp vá. Cộng thêm việc họ kế thừa di sản công nghiệp quan trọng nhất của đế quốc Áo Hung, thực ra bạn có thể hiểu rằng họ chính là một đế quốc Áo Hung thu nhỏ. Ngay cả những vấn đề nan giải mà đế quốc Áo Hung từng đối mặt, họ cũng kế thừa luôn. Sau đó, khi ký kết Hòa ước Saint-Germain, vì các đại diện của Tiệp Khắc mong muốn xây dựng một quốc gia thống nhất, nên khi đệ trình bản đồ, họ đã vô tình hay hữu ý làm mờ nhạt đi những vấn đề về sắc tộc và khu vực này. Kết quả là nhà nước Tiệp Khắc được thành lập, nhưng cũng đồng thời đào vô số cái hố cho tương lai. Lá bài đạo đức của Hitler và sự thỏa hiệp của Chamberlain. Cho nên, khi Hitler đưa ra yêu sách, vùng Sudetenland phải thuộc về Đức, dân tộc Đức cần quyền tự quyết, hắn ta hô hào khẩu hiệu này cực kỳ tự tin, có đầy đủ lý lẽ. Bởi vì cái tượng đài đạo đức này, quyền dân tộc tự quyết, chính là Anh, Pháp, Mỹ các người tự dựng nên sau chiến tranh chứ ai. Vì vậy, mặc dù lúc này Anh và Pháp đã cảm nhận được dã tâm của Đức, nhưng trên phương diện dân tộc, họ buộc phải tỏ ra đồng cảm với người Đức ở vùng Sudetenland. Và sau đó là đến giờ phút Hitler chém gió. Đây là lần mở rộng lãnh thổ cuối cùng của tôi rồi. Neville Chamberlain, Thủ tướng Anh, ông ta đã phớt lờ lực lượng tác chiến tinh nhuệ và tuyến phòng thủ chiến lược của Tiệp Khắc. Ông ta phớt lờ thái độ ủng hộ Tiệp Khắc một cách công khai và rõ ràng của Liên Xô trước hội nghị. Ông ta cũng phớt lờ luôn ưu thế quân sự mà Pháp vẫn đang nắm giữ vào thời điểm đó. Chamberlain, ông ta đã đồng ý. Hai tờ séc khống và sự tan rã của Tiệp Khắc. Đại diện của Tiệp Khắc bị buộc phải vứt bỏ tuyến phòng thủ tự nhiên của mình để rồi nhận lại một tờ séc khống, lời hứa suông từ người Anh. Bây giờ, an ninh của cả quốc gia đó đặt hết vào hai tờ séc khống, một tờ do người Pháp đưa trước đó và một tờ người Anh vừa mới đưa. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, đây vốn là một quốc gia chắp vá với những mâu thuẫn dân tộc to lớn, sự tồn tại của nó dựa trên các hiệp ước. Giờ đây, các hiệp ước trước đó coi như biến thành giấy lộn. Chuyện gì sẽ xảy ra? Nghe thấy cụm từ dân tộc tự quyết là có thể lấy được đất. Ba Lan nhảy vào lấy vùng Teschen. Hungary cũng đến, chiếm lấy những vùng lãnh thổ vốn thuộc về Vương quốc Hungary cũ. Người Slovakia dưới sự hậu thuẫn của Hitler đã thực hiện quyền tự trị. Trong hoàn cảnh đó, Tiệp Khắc thực tế đã tàn rã. Cách kể chuyện lịch sử đơn giản hóa của chúng ta thường là năm sau khi ký hiệp định Munich, quyền Đức chiếm nốt phần lãnh thổ còn lại của Tiệp Khắc. Nhưng khoan đã, chẳng phải Tiệp Khắc cầm séc khống của Anh và Pháp sao? Tại sao lúc này Anh và Pháp không xuất quân để thực hiện lời hứa? Làm sao giải thích đây? Cách giải thích của Chamberlain là sự bảo đảm quốc tế của Anh và Pháp trong Hiệp định Munich là để phản ứng khi quốc gia Tiệp Khắc bị xâm lược. Còn những gì đang diễn ra ở Trung Âu hiện nay, việc Đức, Hungary, Ba Lan chia nhau miếng bánh này là sự điều chỉnh cương vực của quốc gia Tiệp Khắc, chứ không phải họ bị xâm lược. Vì vậy, chúng tôi không thể phái binh. Wow, huyết áp tăng vọt chưa? Cười, xem đoạn này thực sự tức muốn nổ phổi. Ông ta còn bổ sung thêm rằng, chúng ta là những người làm chứng cho Hòa ước Versailles. Những người vạch ra biên giới quốc gia khi đó hẳn cũng đã nghĩ đến việc những biên giới này thỉnh thoảng sẽ được điều chỉnh mà. Ôi trời ơi, Chamberlain, tôi thực sự cạn lời. Bảng tổng kết, ai được, ai mất. Cuối cùng, hãy xem sau một hồi thao tác tại Munich, hai bên đã nhận được gì. Phe đồng minh, đánh mất đầu cầu quan trọng nhất tại Trung Âu, đánh mất hơn 30 sư đoàn lục quân được trang bị tận răng của Tiệp Khắc.
phớt lờ và ghẻ lạnh Liên Xô, khiến Liên Xô từ thái độ tích cực và rõ ràng chuyển sang tìm cách giao thiệp với Đức, dẫn đến hiệp ước Molotov-Ribbentrop sau này. Trong nội bộ phe cánh, Pháp đã chọn cách nằm thẳng từ sớm, khiến tổ chức tiểu hiệp ước mà họ dày công xây dựng từ sau Thế chiến II tan thành mây khói. Phe Hitler tái cấu trúc quân bị thành công, giành được lãnh thổ và dân số rộng lớn bao gồm cả Áo và Tiệp Khắc. Quan trọng nhất là nuốt trọn năng lực sản xuất công nghiệp của các nước này, xác lập trục Berlin, Rome với Mussolini. Sự thoái lui liên tục của Anh Pháp cùng với thực lực không ngừng tăng trưởng của bản thân đã khiến Hitler đi nước cờ tiếp theo, tiến quân vào Ba Lan. Tổng kết về Hiệp định Munich. Về Hiệp định Munich, tôi xin bổ sung một nhận định tổng kết như sau. Anh thực thi chính sách dung dưỡng, Pháp dựa trên thực lực và tình hình chính trị của mình đã chọn cách hùa theo Anh để thực thi chính sách đó. Kết quả của hiệp định này là khiến một cường quốc Trung Âu tan rã, toàn bộ sức mạnh bị sáp nhập vào Đức, làm cán cân quyền lực thay đổi nghiêm trọng. Khiến hệ thống an ninh Trung Âu do Pháp vận hành hoàn toàn vô hiệu. Quá trình hội nghị đã phớt lờ thái độ tích cực của Liên Xô, làm sâu rộng thêm sự bất tín của Liên Xô đối với Anh Pháp, đẩy họ về phía Đức. Điểm cuối cùng, và cũng là nội dung trọng tâm của video sau, nó đã củng cố uy tín của Hitler trong nước Đức lên tột đỉnh, khiến hắn dám binh hành hiểm chiêu, đi nước cờ mạo hiểm, tấn công Ba Lan. Lời kết và hẹn gặp lại. Trong kỳ tới, chúng ta sẽ chuyển sang góc nhìn của quân đội Đức, mượn lăng kính của Manstein, Erich von Manstein và Guderian, Heinz Guderian để phân tích các quyết sách của Đức trước khi chiến tranh bùng nổ, kế hoạch tác chiến định mệnh giúp Đức giành chiến thắng ở mặt trận phía Tây, chiến dịch đánh bại Pháp. Cuối cùng, tôi muốn nhấn mạnh một điều, cá nhân tôi không thích việc chúng ta dùng góc nhìn hậu thế, sự hậu Gia Cát Lượng, phán xét khi mọi chuyện đã rồi, để phân tích lựa chọn của người trong cuộc. Ví dụ như Chamberlain, ông ấy thực sự không biết dã tâm của Hitler cuối cùng sẽ phình to đến mức đó. Mà hơn nữa, trong triều đình Anh lúc bấy giờ, phe chủ hòa vẫn là dòng chủ lưu. Theo logic đó, chúng ta không thể đổ hết trách nhiệm lên đầu Chamberlain hay bất kỳ ai. Nhưng hãy nhìn vào lịch sử sau đó, hãy nhìn vào những tổn thất của Thế chiến II, bao nhiêu người phải lưu lạc, mất nhà cửa và những bi kịch phản nhân loại đã diễn ra. Vì vậy, tôi xin mượn một câu nói của Chu Chin trong cuốn hồi ký về chiến tranh thế giới thứ hai để khép lại chương trình hôm nay. Bất luận động cơ của những người gây ra bi kịch này chân thành đến mức nào, họ đều phải chịu trách nhiệm cho kết quả đó và đều phải chịu lên án của lịch sử. Đây là kênh Beam Mer Military. Cảm ơn sự ủng hộ và theo dõi của các bạn. Hẹn gặp lại trong video kỳ tới.